Xin chào các bạn. Kênh của mình thì đến giờ thì hơn 1.000 sub rồi, nhưng mà cái khoảnh khắc mà mình được 1.000 sub thì nó rơi vào đó khoảng 1 tháng, là ngày 14 tháng 10 là mình quyết định là mình sẽ quay video. Đến ngày 17 tháng 11 thì mình có chụp lại một cái tấm ảnh là 1.000 sub. Và bây giờ thì khi làm video này thì kênh vừa được duyệt kiếm tiền xong, bởi vì nó hơn 4.000 giờ và bây giờ nó cũng hơn 1.000 sub rồi. Thì mình cũng muốn làm một cái video để cảm ơn tất cả anh chị, bạn bè, mọi người đang xem kênh của mình và cũng ủng hộ kênh của mình để nó có được một cái con số như vậy. Bên cạnh đó thì mình cũng muốn chia sẻ một số những cái suy nghĩ, một số cái tư duy nó giúp cho mình phát triển một cái kênh mới, cũng gọi là có một chút kết quả trong thời gian nó cũng ngắn ngủi. Thì cái đầu tiên phải nói đến là may mắn, tại vì thật lòng mà nói thì mình làm gì cũng vậy, mình đều nghĩ rằng hay không bằng hên mọi người. Cái kiến thức, cái lý thuyết thì nó chỉ có nhiêu đó thôi, nhưng mà tại sao có người áp dụng lên, có người áp dụng nó không lên. Mấy trăm người thì có người nó ra được số, cũng có người nó không ra được số, thì phần nào ở trong đó nó có cái may mắn. Và mình cũng cảm thấy là mình may mắn khi mà làm nội dung được mọi người đón nhận tích cực thông qua những cái bình luận mà mình đọc. Thì lời đầu tiên là cảm ơn tất cả mọi người. Cái yếu tố thứ hai khi mà mình làm kênh thì mình sẽ lên mạng mình làm cái gì, đúng không? Cái sở trường của mình trước giờ là mình chuyên ngành là marketing và có học đạo diễn, cho nên là mình tham gia vào ngành truyền thông từ lúc 2019. Đó là những thời điểm đầu mà mình bắt đầu làm nội dung xây kênh, tư vấn về kênh video marketing cho doanh nghiệp. Khi mà mình làm kênh này thì mình cũng cân đo đong đếm một số những cái vấn đề, một số những cái được mất khi mà chọn nội dung thì có những cái như thế này mà mình suy nghĩ nè các bạn. Làm nội dung thì nó có hai cái trường phái chính. Thì đầu tiên nói cái trường phái trước đi. Trước nhất là trường phái làm theo trend. Thì làm theo trend nó được một cái rất là hay là nó có những cái làn sóng mà nếu các bạn nương theo cái con sóng đó thì các bạn sẽ có được một cái lượt xem nó rất là tốt. Thì cái này có lần mình nói với các bạn là khi mình làm kênh về tin tức thì mình nương theo những cái làn sóng như là showbiz nè, ca sĩ nè, hoặc là bóng đá, thì mình cũng có được một cái lượt xem nó cũng ổn. Nhưng mà nó sẽ có những cái vấn đề như thế này. Các bạn cứ hình dung nha, một con sóng nó khi chúng ta thấy nó nhô cao là nó sắp đập vô tới bờ rồi. Còn con sóng mà không thấy nó nhô mà nó nằm ngoài kia là nó cứ đang lên bền vậy nè. Thì việc làm nội dung ở trên mạng nó cũng vậy. Khi mà mình xác định là mình sẽ làm theo trend, làm theo những cái cơn sóng về lượt xem thì mình phải để ý là cái con sóng nào nó chưa lên thì mình quan sát, mình bắt sóng trước, để khi mà nó lên rồi là mình sẽ có lượt xem. Còn nếu mà đợi nó lên rồi mà mình mới bắt sóng thì khả năng rất là cao là mình sẽ bắt hụt cái con sóng đó là như thế này. Từ lúc mà chúng ta nhìn thấy cái con sóng nó lên cho đến lúc chúng ta làm ra được cái video để bắt theo cái con sóng đó, là con sóng đó nó gần hết rồi, nó đập xuống tới bờ rồi. Thì vì bây giờ nó đang nhô vậy đúng không, cái mình bắt đầu trend đang vậy nè, rồi bây giờ mình lên kịch bản, lên ý tưởng làm video thì phải làm sao cho nó thật là nhanh, để mà ngày hôm trước thấy con sóng là ngày hôm sau phải có video đăng. Chứ mà chậm khoảng tầm 1 tuần thôi là lúc đó khả năng cao là sẽ bắt hụt cái con sóng đó, đăng lên là không có lượt xem nữa, tại vì người ta bắt đầu chán cái việc đó rồi. Đó là cái vấn đề của chuyện làm theo trend. Thì quay trở lại câu chuyện là mình có khả năng làm theo trend nữa hay không. Vì có một lần mình có chia sẻ với các bạn là việc làm theo trend nó khá là mệt mỏi đối với mình. Đó là phải rong ruổi ở trên mạng, ngày nào cũng phải để ý cái này, để ý cái kia để mà biết rằng cái nào nó sẽ chuẩn bị trở thành trend. Hồi mấy năm trước có một người ảnh cắt nghĩa cho mình một cái chữ là cái chữ thời thế. Thời thế có nghĩa là mỗi một cái thời chúng ta sẽ có một cái thế để mà ứng biến với cái thời đó. Thì nghe cái chữ thời đó nó lớn lao như kiểu ví dụ như là thời đại đi, nhưng mà nhìn nhỏ hơn đó là cái thời điểm. Thì cái thời điểm này là những con sóng ở trên YouTube để mà làm một cái kênh về xây dựng kênh YouTube. Người ta đang cái làn sóng là chia sẻ về những cái thành công, chia sẻ về những cái bí quyết, những cái bí mật. Thì có những người ta sẽ làm thành công thật sự, và có những người ta sẽ chuyên đi phân tích những cái kênh khác họ thành công như thế nào, và họ chia sẻ lại cái cách sản xuất video giống cái kênh đó. Nhưng mà nó lại thiếu một cái yếu tố là để thành công được trên YouTube thì
mọi người cần phải làm không phải là một video mà là rất nhiều video, và phải kiên nhẫn làm cái chuyện đó lâu dài. Nhưng mà đôi khi á, mọi người giống như mình nói là mọi người thấy người ta làm nhiều view thì có thể là người ta đã bắt cái trend đó từ hồi đầu rồi. Bây giờ chúng ta bay vô chúng ta thấy người ta làm nhiều view á, mà chúng ta mới bắt đầu sản xuất video mà 6 tháng 1 năm kênh nó mới bắt đầu phát triển, thì chúng ta có đang bắt hụt cái con sóng đó hay không? Thời điểm chúng ta nhìn thấy đó là một cái trend nhiều view thì có thể là khán giả đang bắt đầu chán cái dạng nội dung đó rồi, tại vì nó nhiều quá. Đó, thì chúng ta phải cân nhắc rất kỹ là mình có đang bắt kịp cái con sóng đó hay không. Thì vào cái thời điểm làm kênh đó thì mình cảm thấy rằng mình sắp gọi là hết thời của cái con sóng mà làm về việc phân tích thành công của những kênh khác, làm thế nào để mà người ta kiếm nhiều tiền rồi. Ngoài ra thì nó còn một cái vấn đề của việc bắt trend đó là chúng ta phải xác định rằng chúng ta có đủ giỏi để mà bắt trend hay không. Ví dụ bây giờ một ca sĩ rất là nổi tiếng, cả nước Việt Nam này đều biết nha, người ta ra một cái ca khúc thì cái việc bắt trend đầu tiên á là hát cover. Mọi người hình dung không? Thì hát cover khả năng cao là nó sẽ có lượt xem, nhưng mà có người hát cover hay hơn cả ca sĩ luôn thì người đó chắc chắn nhiều view. Nhưng mà có những người hát cover nó cũng không được tốt lắm hết, thì nó sẽ lèo tèo về view, tại vì YouTube vẫn luôn đánh giá những nội dung chất lượng mà. Nếu mà mình không có đủ tài năng để mà bắt trend và xuất sắc hơn cái người tạo ra cái trend đó, hoặc là bắt trend mà nó không tốt á, làm nó không khéo á, thì tốt nhất cũng đừng nên bắt trend, tại vì mất công nó sẽ bị mang tiếng là người ta đã ăn một cái món ngon rồi, thì khi người ta nhìn thấy mấy cái món khác á, là người ta sẽ đánh giá lại bú phêm, lại đu theo trend này trend nọ, tức là người ta sẽ đánh giá được cái kênh của mình dựa trên một cái nền tảng khác để so sánh. Cho nên cái thế thứ hai khi mà thấy cái thời điểm đó nó vậy. Nhưng mà trước khi đi vô cái thế thứ hai thì mình cũng chia sẻ với các bạn là sắp tới cái video kế tiếp mình sẽ làm về việc là trả lời một bình luận trả nợ là tại sao bạn này làm video không có tương tác trong khi những kênh khác làm thì có tương tác. Thì mình sẽ bật mí cho các bạn một cái mẹo nhỏ mà mình làm các cái video triệu view. Thì ở trên TikTok có một cái video mình làm 10 triệu view, 3 triệu view, cũng có cả 1.000-2.000 bình luận gì đó. Thì mình sẽ lấy cái mẹo đó mình chia sẻ với các bạn trong cái video tiếp theo. Và nếu các bạn có quan tâm đến cái chủ đề này thì có thể ấn đăng ký kênh để theo dõi cái video đó. Thì quay trở lại với cái thế thứ hai khi mà mình suy nghĩ bây giờ mình lên YouTube mình sẽ làm cái gì để mà với cái chủ đề hướng dẫn kiếm tiền YouTube. Đó là một cái lối suy nghĩ nó khác biệt. Ví dụ bây giờ cái trend là người ta đang cái xóm này, cái khu này là người ta đang bán, có một ông bán gà nướng, là cái ông này là đầu trend. Khi mà người dân thấy ông này bán gà nướng rất là ngon thì cái ông hàng xóm bắt đầu mở ra quán gà nướng, ông đối diện mở ra quán gà nướng, ông đầu đường mở ra quán gà nướng, ông cuối đường cũng bắt chước mở ra quán gà nướng. Và khi mà nguyên cái làng đó thấy rằng ông này bán gà nướng ngon, bán đắt quá, làm giàu á, thì làm giàu có nghĩa là nhiều lượt xem các bạn. Ví dụ như là bán đông khách là nhiều view đi, thì mấy ông khác bắt đầu bắt trend bán gà nướng. Thì khi cả cái làng đó nó bán gà nướng á, mà mình bay vào thì giống như hồi đầu mình nói là mình bán không lại rồi đó. Thì khác biệt là cái gì? Bây giờ mình vô mình bán hủ tiếu đi, tại vì mấy ổng ăn đồ nướng lâu ngày nó cũng khô miệng, muốn ăn cái món gì đó nước nước. Và cái chuyện bán hủ tiếu ở đây nó được cái hay vậy nè, là nếu mà đi bán gà nướng á, thì người ta sẽ có rất nhiều cái để mà so sánh, là quán này ngon hơn quán kia, quán này cay hơn quán kia, quán này sạch sẽ hơn quán kia, quán này cái này cái nọ hơn quán kia. Tức là người ta sẽ có rất nhiều cái quán trước đó để mà so sánh. Trong khi nếu như mà mình mở ra mình bán hủ tiếu thì cái việc đầu tiên là nó lạ nè, nó khác biệt, nó không có một cái gọi là cái gì đó giống với lại cái quán hủ tiếu của mình để mà người ta có thể so sánh được. Chí ít là khi mà mình nghĩ mình làm nội dung đó, thì mình sẽ tìm một cái gì đó nó lạ lạ mà có thể mọi người sẽ chưa thấy hoặc là ít thấy ai đó làm ở trên YouTube. Thì mình nghĩ rằng bây giờ người ta đang làm cho mọi người thấy một cái con đường màu hồng, một cái kết quả màu hồng ở cuối con đường khi mà làm YouTube, đúng không? Nhưng mà không ai chỉ cho mọi người thấy cái ổ gà khi mà đi đến cái con đường đó hết. Ví dụ nè, cái màu hồng nó nằm ở đây, thì thông thường mọi người sẽ nghĩ là đi đường thẳng rét từ đây là mọi người sẽ
làm kênh YouTube nó vậy, là lên làm cái là đi cái ào đến cái kết quả màu hồng đó luôn. Nhưng mà thực chất á, là ở đây nó có cái ổ gà, ở đây nó có cái ổ gà, ở đây nó có cái ổ gà, hoặc là ở đây nó có thêm mấy cái ổ gà nữa. Thì mình nghĩ là mình sẽ làm một cái nhóm chủ đề là hướng dẫn cách né ổ gà trên con đường đi đến cái màu hồng của quá trình xây kênh YouTube, để các bạn hình dung rằng đây là cái màu hồng, cuộc đời màu hồng khi mà làm YouTube. Nhưng mà cái quá trình đi nó sẽ là dày, chứ mà nó không thể nào mà nó đi thẳng vậy được. Cho nên khi mà mình bắt đầu mình cái kênh đó là mình đặt một cái dấu chấm hỏi là bây giờ mình có đủ sức để mà bắt trend hay không, mình có còn bắt kịp cái trend hay không, hay là mình sẽ làm một cái gì đó nó khác đi chút xíu để mà chí ít đó là người ta thấy mình nó lạ lạ cái đã, người ta coi vì người ta thấy nó lạ lạ. Rồi việc vô đó xem video xong giống như ăn một cái món ăn đi, quán hủ tiếu mà ngon mới đầu thấy lạ, ăn thấy ngon rồi mới đến ủng hộ đó. Thì cái nội dung của mình trước tiên nó phải khác tí xíu, rồi mọi người xem mọi người thấy nó cũng được, thấy nó cũng hợp lý, thấy nó cũng hữu ích, thì mọi người mới đến cái bước gọi là đăng ký ủng hộ kênh này. Thì đó là một vài cái suy nghĩ của mình khi mà mình bắt đầu làm nội dung ở trên cái kênh này, thì các bạn có thể tham khảo. Và có một cái đặc điểm ở trên kênh mình là thường mình sẽ không áp đặt suy nghĩ của ai vào trong một cái gì cả. Liệu cơm gắp mắm, mọi người xác định là mình giỏi cái gì thì mình làm cái kiểu đó, không nhất thiết phải khác biệt, nhưng mà cũng không nhất thiết phải bắt trend. Thời nào thế đó, xác định là cái thời này thì mình sẽ có đủ khả năng để bắt trend, nhưng mà qua cái thời khác thì mình nên làm cái gì đó nó khác biệt đi tí xíu, linh động nha, đừng có bị rập khuôn trong quá trình làm sáng tạo. Đã gọi là sáng tạo thì đừng có bó buộc mình ở trong một cái công thức nào cả. Thì cũng chỉ có vậy thôi. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video này, và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.